Tin tức Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tái hôn lan truyền, mạng xã hội Trung Quốc như bùng nổ, cả hai từng có thời gian ngắn hẹn hò, nhưng cuối cùng lại ly hôn vì nhiều lý do. Tuy nhiên, gần đây, nhiều nguồn tin cho biết họ đã tái hợp và bí mật kết hôn. Theo nguồn tin, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn giữ liên lạc và thường xuyên thăm hỏi nhau kể từ sau khi ly hôn. Mặc dù trước đó đã chia tay vì bất đồng quan điểm, nhưng họ nhận ra MNS vẫn còn yêu nhau sâu sắc. Vì vậy, sau một thời gian bên nhau và trò chuyện, họ quyết định làm lại từ đầu và bí mật kết hôn. Sau khi tin tức này được lan truyền, nhiều cư dân mạng đã bày tỏ sự chúc phúc và ủng hộ. Họ tin rằng chuyện TNS của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong là một câu chuyện TNS đẹp và hy vọng họ sẽ tiếp tục hạnh phúc bên nhau đến hết cuộc đời. Tất nhiên, cũng có một số người bày tỏ sự nghi ngờ và lo lắng về việc tái hôn của họ, cho rằng những vấn đề trước đây của họ có thể chưa được giải quyết triệt để và việc quay lại với nhau có thể gặp nhiều thách thức hơn. Tuy nhiên, cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều bố rằng họ đã sẵn sàng cùng nhau đối mặt với mọi khó khăn và thử thách phía trước. Dù sao đi nữa, việc Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tái hôn là một điều đáng mừng. Đây không chỉ là một thông tin mang tính giải trí đơn thuần mà còn là một cơn chấn động, bởi hai cái tên này luôn gắn liền với những câu chuyện tình cảm nhiều thăng trầm, từng khiến hàng triệu khán giả khóc cười theo. Cả hai vốn dĩ từng có một cuộc hôn nhân đẹp như mơ, đám cưới giản dị nhưng ấm áp, sự ra đời của một cậu con trai đáng yêu và hình ảnh gia đình hạnh phúc thường xuyên xuất hiện trên truyền thông. Tuy nhiên, chỉ sau một thời gian ngắn, họ bất ngờ thông báo ly hôn, khiến công chúng hụt hẫng. Khi ấy, lý do được cho là bất đồng quan điểm trong hôn nhân, nhưng sự thật vẫn còn là dấu chấm hỏi lớn. Vậy mà giờ đây, khi câu chuyện bí mật tái hợp và thậm chí bí mật kết hôn lần nữa được rò rỉ, khán giả vừa ngỡ ngàng vừa mừng rỡ. Hành trình sau ly hôn vẫn còn liên kết bền chặt. Theo nhiều nguồn tin, sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không hề đoạn tuyệt liên lạc. Ngược lại, vì cùng chung trách nhiệm nuôi dạy con trai, họ vẫn duy trì sự gắn bó cần thiết. Những lần xuất hiện cùng nhau, dù chỉ là trong âm thầm hoặc bị bắt gặp ngẫu nhiên, đã chứng minh rằng giữa họ vẫn tồn tại sự quan tâm sâu sắc. Nhiều người trong giới tiết lộ rằng, trong những năm xa nhau, cả hai vẫn thường xuyên trò chuyện, chia sẻ về cuộc sống, sự nghiệp và đặc biệt là về sự trưởng thành của con trai. Chính nhờ những cuộc trò chuyện giản dị nhưng đầy tình cảm đó, họ dần nhận ra rằng sợi dây tình cảm vốn chưa bao giờ đứt đoạn. Dù từng chia tay, nhưng sau nhiều trải nghiệm và biến cố, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong nhận ra rằng tình yêu vẫn còn hiện hữu trong tim họ. Ly hôn không xóa nhòa được tình cảm từng có, mà ngược lại, khoảng cách khiến họ trân trọng nhau nhiều hơn. Theo lời kể của một người bạn thân trong giới, chính những cuộc gặp gỡ xoay quanh việc chăm sóc con trai đã giúp họ dần xóa bỏ khúc mắc. Ban đầu, chỉ là trao đổi lạnh lùng về con, nhưng dần dần, họ cởi mở hơn, nói chuyện nhiều hơn và cuối cùng là tìm lại được sự thấu hiểu đã từng mất đi. Khi quyết định tái hợp, cả hai đều rất thận trọng. Họ không công bố rầm rộ, không chia sẻ với báo chí, mà lặng lẽ làm lại từ đầu. Một lễ cưới nhỏ, bí mật được tổ chức trong sự chứng kiến của những người thân thiết nhất, không hoành tráng nhưng ấm áp và ý nghĩa. Ngay khi tin tức rộ lên, cư dân mạng nhanh chóng chia làm hai luồng ý kiến, nhóm ủng hộ và chúc phúc. Họ cho rằng tình yêu vốn dĩ không bao giờ hoàn hảo, việc hai người từng chia tay rồi quay lại chứng minh rằng họ đã trưởng thành, đã học được cách yêu thương đúng nghĩa. Rất nhiều bình luận viết họ sinh ra là để dành cho nhau, ly hôn chỉ là một đoạn thử thách, con trai họ chắc hẳn sẽ hạnh phúc lắm khi thấy cha mẹ quay về bên nhau. Nhóm hoài nghi, một số khán giả lo lắng, liệu những mâu thuẫn cũ đã thực sự được giải quyết chưa? Hay chỉ vì sự cô đơn, nhớ nhung mà họ quay lại, rồi lại tiếp tục tổn thương nhau? Nếu những vấn đề không thay đổi, kết quả có thể lại như trước đây. Hôn nhân không phải chỉ là tình yêu, mà còn là trách nhiệm và sự nhẫn nhịn. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều khẳng định rằng họ đã sẵn sàng đối diện với mọi khó khăn. Họ không còn là những người trẻ bồng bột, mà là những người trưởng thành, biết điều gì quan trọng nhất. Câu chuyện này không chỉ đơn giản là việc một cặp đôi nổi tiếng tái hợp, nó còn gửi đi thông điệp, tình yêu sau giông bão đôi khi càng bền chặt hơn. Ly hôn không phải dấu chấm hết, mà có thể chỉ là một bước lùi để nhìn lại, để học cách trân trọng đối phương. Khán giả cảm động bởi hình ảnh hai con người từng chia xa, giờ lại nắm tay nhau bước tiếp. Không phải vì ánh hào quang, không vì truyền thông, mà đơn giản vì trái tim họ vẫn còn dành cho nhau. Niềm hy vọng từ công chúng, nhiều người hâm mộ bày tỏ rằng họ mong Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có thể hạnh phúc đến cuối đời, bởi lẽ không chỉ vì họ là minh tinh mà còn vì câu chuyện tình cảm này mang đến niềm tin cho khán giả rằng sau những đổ vỡ, con người vẫn có thể tìm thấy nhau. Con trai của họ, cậu bé, chính là minh chứng sống động cho sự kết nối. Và giờ đây, khi cha mẹ đã quay về bên nhau, cậu sẽ lớn lên trong tình yêu thương trọn vẹn. Lễ cưới bí mật, khoảnh khắc riêng tư nhưng vô giá. Theo nguồn tin thân cận,
Lễ cưới tái hợp của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong diễn ra một cách lặng lẽ và giản dị, hoàn toàn khác biệt với sự xa hoa thường thấy trong làng giải trí. Họ không chọn khách sạn 5 sao, không có hàng trăm ống kính phóng viên, mà chỉ tổ chức trong khuôn viên một biệt thự nhỏ tại ngoại ô Bắc Kinh. Khung cảnh buổi lễ được trang trí bằng hoa trắng và hoa hồng nhạt, những loài hoa mà Triệu Lệ Dĩnh yêu thích. Không có quá nhiều khách mời, chỉ có một số ít bạn thân, người nhà và đặc biệt là sự hiện diện của cậu con trai nhỏ, nhân chứng ngọt ngào nhất cho cuộc tái hợp. Trong giây phút Phùng Thiệu Phong cầm bó hoa cưới bước đến trước mặt Triệu Lệ Dĩnh, ánh mắt anh rưng rưng, không thể che giấu được niềm xúc động. Anh thì thầm, cảm ơn em vì đã cho anh một cơ hội nữa, anh hứa lần này sẽ không để mất em thêm một lần nào nữa. Triệu Lệ Dĩnh nghe vậy, khóe mắt đỏ hoe, chỉ khẽ gật đầu. Những giọt nước mắt lăn dài trên gương mặt xinh đẹp của cô không phải vì buồn, mà vì hạnh phúc sau những năm tháng giông bão. Con trai chiếc cầu nối của hạnh phúc. Khoảnh khắc xúc động nhất trong buổi lễ là khi con trai nhỏ chạy đến nắm tay cả bố và mẹ, ngây thơ nói, ba mẹ đừng xa nhau nữa nhé, con muốn gia đình mình lúc nào cũng ở bên nhau. Lời nói đơn giản ấy đã khiến tất cả những người có mặt bật khóc. Với một đứa trẻ, hạnh phúc không nằm ở danh vọng hay tiền bạc, mà chỉ là được sống trong vòng tay ấm áp của cả cha lẫn mẹ. Chính sự ngây thơ của con trai đã trở thành sợi dây vô hình gắn kết hai người trưởng thành vốn từng lạc mất nhau. Những cái ôm xóa tan khoảng cách. Sau khi trao nhẫn cưới lần nữa, Phùng Thiệu Phong không ngần ngại ôm chặt lấy Triệu Lệ Dĩnh, như thể sợ rằng chỉ cần buông tay, cô sẽ lại rời xa. Cái ôm ấy không ồn ào, nhưng lại chứa đựng biết bao nỗi niềm, tiếc nuối, yêu thương và khát khao bảo vệ. Nhiều nhân chứng có mặt trong buổi lễ cho biết chưa bao giờ họ thấy Triệu Lệ Dĩnh cười rạng rỡ đến vậy. Cô không còn là nữ minh tinh lạnh lùng trước ống kính, mà là một người phụ nữ đang tìm thấy bến đỗ thực sự của mình. Khi tin tức về lễ cưới bí mật dần bị rò rỉ ra ngoài, dư luận bùng nổ. Hàng loạt bài đăng chúc phúc tràn ngập trên mạng xã hội. Cuối cùng họ cũng quay về bên nhau. Đây mới chính là cái kết mà chúng ta mong đợi. Không cần lễ cưới xa hoa, chỉ cần hai người thật lòng với nhau là đủ. Đứa bé chính là minh chứng sống động nhất cho tình yêu của họ. Tuy nhiên, cũng có một số ý kiến hoài nghi, cho rằng việc tổ chức quá vội vàng, lặng lẽ có thể đồng nghĩa với việc cả hai chưa hoàn toàn chắc chắn. Song, đa phần công chúng lựa chọn tin tưởng và chúc phúc, bởi ai cũng thấy rằng tình yêu lần này của họ mang theo sự chín chắn hơn trước. Câu chuyện tình cảm của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong giống như một thước phim giàu kịch tính, từ rung động ban đầu, đến hôn nhân, rồi đổ vỡ, chia tay và cuối cùng là quay lại với nhau. Nhưng chính sự tái hợp này đã chứng minh rằng tình yêu thật sự có thể vượt qua thử thách. Đổ vỡ không nhất thiết là dấu chấm hết, mà có thể trở thành bài học để yêu nhau đúng cách hơn. Gia đình là điều quý giá nhất, và con cái chính là cầu nối mạnh mẽ nhất. Sau buổi lễ, cả hai đều chia sẻ với những người thân rằng họ muốn giữ kín cuộc sống cá nhân, không phô trương, để tập trung vào chăm sóc con trai và vun đắp tình cảm. Họ hiểu rằng hôn nhân không chỉ là cảm xúc nhất thời, mà còn là sự kiên nhẫn, bao dung và đồng hành lâu dài. Và có lẽ, chính sự trưởng thành này sẽ giúp họ đi xa hơn, bền vững hơn trong chặng đường mới. Câu chuyện Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tái hôn không chỉ làm bùng nổ truyền thông, mà còn trở thành một minh chứng đẹp cho niềm tin vào tình yêu. Sau bao thăng trầm, sau những nước mắt và chia ly, họ vẫn quay về bên nhau lần này với sự kiên định và trân trọng hơn bao giờ hết. Việc Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tái hôn giống như một cuốn phim tình cảm với nhiều chương hồi, từ yêu thương, chia tay, rồi lại tái hợp. Họ đã trải qua đủ mọi cung bậc. Dù có người nghi ngờ, dù có người chúc phúc, thì sự thật vẫn là họ đã chọn nhau một lần nữa. Và lần này, với sự trưởng thành và kiên định, người hâm mộ tin rằng họ sẽ không buông tay dễ dàng. Câu chuyện tình này vì thế không chỉ gây xôn xao làng giải trí, mà còn trở thành nguồn cảm hứng, niềm tin cho những ai đang hoài nghi về tình yêu.